Giả sử bạn du lịch đến Ấn Độ, đi vào một ngôi làng nhỏ, bạn đang thấy đói bụng, thấy có một đám cưới làng, liền hồn nhiên ngồi vào mâm cơm ăn cùng với người dân địa phương. Nhưng bạn không biết rằng, ở Ấn Độ, ngồi ăn chung với ai không phải là chuyện đơn giản. Nếu chẳng may bạn là người ngoại đạo ngồi chung mâm với một gia đình thuộc tầng lớp cao quý nào đó thì đúng là rắc rối to. Chủ nhà có thể bỏ cả mâm cỗ đi vì dính người đẳng cấp thấp, coi như làm ô uế cả mâm cỗ. Nghe qua tưởng chuyện đùa, nhưng thật ra nó phản ánh một trong những đặc điểm lâu đời nhất của xã hội Ấn Độ, đó là chế độ đẳng cấp. Câu hỏi đặt ra, tại sao Ấn Độ, một trong những nền kinh tế lớn trên thế giới, lại phân chia đẳng cấp khắc nghiệt đến như thế cho đến tận ngày hôm nay? Cái gốc rễ từ đâu mà ra? Và tại sao cho tới thế kỷ 21 rồi, người ta vẫn còn chịu ảnh hưởng của hệ thống hàng nghìn năm tuổi này? Muốn hiểu đẳng cấp Ấn Độ, ta phải ngược về hơn 3.000 năm trước, vào khoảng năm 1.500 trước công nguyên. Một nhóm người du mục từ Trung Á, gọi là người Aryan, tràn xuống tiểu lục địa Ấn Độ, tức là Ấn Độ bây giờ, và một số quốc gia khác. Họ khỏe mạnh, giỏi cưỡi ngựa, giỏi chiến tranh. Người Aryan đã đánh bại những cư dân bản địa ở miền Nam, rồi dần dần áp đặt quyền lực. Họ mang theo tôn giáo của mình, một hệ thống tín ngưỡng cổ sau này trở thành nền tảng của Ấn Độ giáo. Trong đó, trung tâm là kinh Vệ Đà. Vệ Đà là bộ kinh thiêng liêng nhất của Ấn Độ giáo, đồng thời cũng là một trong những văn bản tôn giáo cổ xưa nhất của thế giới còn tồn tại. Chữ Vệ Đà trong tiếng Phạn có nghĩa là tri thức hay là hiểu biết thiêng liêng. Người Ấn Độ tin rằng Vệ Đà không phải do con người sáng tác, mà là lời mặc khải từ các vị thần, được các thánh nhân nghe thấy rồi truyền lại bằng hình thức truyền miệng qua nhiều thế hệ. Điều thú vị là trước đây Ấn Độ chưa có chữ viết, nên toàn bộ kinh Vệ Đà được học thuộc lòng và đọc bằng giọng ngân nga. Nhờ vậy mà đến ngày nay, dù đã hơn 3.000 năm, nhiều đoạn vẫn còn nguyên vẹn, nhưng cũng nhiều đoạn người ta nghi ngờ về tính chính xác. Trong các bộ kinh Vệ Đà, họ phân chia xã hội thành 4 nhóm lớn gọi là Varna. Đây chính là phôi thai của hệ thống đẳng cấp sau này. Ở cao nhất là nhóm Brahmin, tức thầy tu, tu sĩ. Những người này lo việc cúng tế, đọc kinh và kết nối với thần linh. Tiếp đó là tầng lớp chiến binh, vua chúa, lãnh đạo quân sự. Thứ ba đó là tầng lớp buôn bán, những người nông dân giàu và chủ đất. Thứ tư là những người hầu kẻ hạ, những người nông dân nghèo và thợ thủ công. Câu chuyện kinh điển trong bộ kinh Vệ Đà kể rằng con người được sinh ra từ thân thể của một vị thần và từ đó thì mới phân chia giai cấp. Từ cái miệng của thần, cái miệng là nơi nói ra lời thần thánh và đọc kinh, thì sinh ra thầy tu và tu sĩ. Từ cánh tay của thần sinh ra tầng lớp chiến binh, vua chúa, lãnh đạo quân sự, những người có sức mạnh chiến đấu. Từ đùi của thần thì sinh ra tầng lớp lao động buôn bán, có lẽ họ hay phải di chuyển chăng? Và từ bàn chân của thần thì sinh ra tầng lớp hầu hạ phục dịch. Chỉ cần nghe ẩn dụ này, người ta thấy quan niệm cao thấp đã có từ thuở khai sinh. Miệng và đầu thì cao quý, còn chân thì thấp hèn. Thoạt đầu chỉ có 4 đẳng cấp lớn, nhưng qua hàng nghìn năm, nó đẻ ra hàng ngàn những nhánh khác, tức là các nhóm nghề nghiệp, dòng họ cụ thể. Ví dụ, cùng là người lao động buôn bán, nhưng có nhóm làm thợ rèn, có nhóm làm nông, có nhóm bán vải. Mỗi nhóm lại trở thành một ngành nghề riêng nhỏ. Người ta được sinh ra trong một nhóm công việc ấy và hầu như không thể thoát ra. Quan trọng hơn, ngoài 4 đẳng cấp chính, còn có một tầng lớp ngoài lề, đó là những người gọi là Dalit, tức là tiện dân hay là không chạm vào được. Đây là những người làm công việc dơ bẩn nhất như là hót phân, khiêng xác hay là giết mổ súc vật. Xã hội coi họ như ô uế. Nhưng tại sao cho đến tận bây giờ chế độ này vẫn bám rễ sâu? Thì có một vài lý do chính. Lý do đầu tiên, nó gắn chặt với tôn giáo. Khác với châu Âu thời Trung Cổ, nơi đẳng cấp dựa nhiều vào tài sản và quân sự, ở Ấn Độ, đẳng cấp được thần thánh hóa. Người ta tin rằng bạn sinh ra ở đâu là nghiệp quả từ kiếp trước. Làm trâu ngựa kiếp này, biết đâu kiếp sau lại được đầu thai thành thầy tu. Nói nôm na, đẳng cấp không phải là bất công, mà đẳng cấp là luật trời và không thể thay thế. Thứ hai, đó là quy tắc hôn nhân khép kín. Mỗi một nhóm đẳng cấp gần như bắt buộc phải lấy vợ chồng trong cùng nhóm đẳng cấp ấy, gọi là hôn nhân ở trong khép kín. Điều này khiến đẳng cấp trở thành một thứ di truyền từ đời cha sang đời con. Bạn sinh ra ở đẳng cấp nào thì con cháu bạn đời đời cũng vậy. Với giới cầm quyền và tu sĩ, chế độ này lại cực kỳ có lợi. Nó tạo ra một hệ thống ổn định. Ai ở chỗ nào thì cứ ở chỗ đó, ít ai dám nổi loạn vì nghĩ rằng chống lại là trái với thiên mệnh. Thế nên, những người ở giai cấp lãnh đạo thì mãi mãi không muốn thay đổi chế độ đẳng cấp. Chế độ đẳng cấp len lỏi vào từng việc nhỏ, ăn uống, nghề nghiệp và tôn giáo. Những người ở đẳng cấp cao nhất, những thầy tu thì ăn chay khắt khe, tránh đụng chạm với đẳng cấp thấp. Nhiều ngôi làng có đến 3-4 cái giếng riêng, giếng của những thầy tu, giếng của người lao động và người Dalit thì phải đi chỗ khác.
Nghề nghiệp cũng bị khóa chặt. Nếu bố làm thợ gốm chẳng hạn thì con cũng vẫn làm thợ gốm, khó lòng mà đổi nghề. Thế kỷ thứ 12, các vương triều Hồi giáo chinh phục Ấn Độ. Đạo Hồi thì có tư tưởng bình đẳng hơn. Một số người đã cải sang đạo Hồi để thoát kiếp thấp hèn, đó là những người ở đẳng cấp thấp, nhưng hệ thống đẳng cấp vẫn tồn tại ở trong Hindu giáo. Đến thế kỷ 18, thế kỷ 19, người Anh đô hộ Ấn Độ. Ban đầu họ không can thiệp. Thậm chí người Anh còn lợi dụng đẳng cấp để cai trị, chia để trị. Họ dùng sổ sách phân loại theo hệ thống đẳng cấp, càng khiến sự phân chia trở thành chính thức hóa. Thế kỷ 20, khi phong trào độc lập nổi lên, nhiều nhà cải cách đã chống lại đẳng cấp. Nổi tiếng nhất đó là ông Gandhi. Ông gọi Dalit là Harijan, tức là con của Thượng Đế, kêu gọi xóa bỏ sự kỳ thị, nhưng mọi thứ không hề dễ dàng. Người Dalit bây giờ vẫn khổ. Người Dalit là tầng lớp bị coi là ngoài lề trong hệ thống đẳng cấp xã hội Ấn Độ. Họ không thuộc vào 4 nhóm chính mà bị gán cho cái mác không chạm vào được. Từ Dalit ở trong tiếng Phạn có nghĩa là bị đè nén, bị chà đạp. Chỉ nghe thấy tên thôi cũng thấy cuộc đời của họ gắn liền với sự nhục nhã và thấp hèn. Trong đời sống hàng ngày, người Dalit phải làm những công việc mà cả xã hội coi là dơ bẩn và ô uế. Họ hót phân, cọ rửa cống rãnh, khiêng xác chết, giết mổ súc vật hay là thu gom rác thải. Người ta quan niệm rằng chỉ cần chạm vào người Dalit là sẽ bị ô nhiễm, bị ô uế. Thậm chí ở nhiều vùng quê, nếu cái bóng của người Dalit lỡ che qua đồ ăn của tầng lớp thầy tu thì mâm đồ ăn đấy coi như bỏ đi. Điều này biến họ trở thành những kẻ bị tách biệt khỏi xã hội, chẳng khác nào những người vô hình trong chính làng xóm của mình. Khổ nhất là chuyện nước uống. Ở nhiều làng Ấn Độ, mỗi đẳng cấp có giếng riêng. Tầng lớp thầy tu có giếng của họ, người lao động có giếng của họ. Dalit thì không được phép đến gần. Nhiều nơi họ phải đi xa cả cây số để lấy nước từ ao hồ mà phần đa là nước bẩn, chỉ vì bị cấm chạm tay vào nguồn nước chung. Cái khổ ở đây không chỉ là đói khát, mà là còn bị sỉ nhục, bị coi như súc vật, không có quyền uống chung vào dòng nước. Hôn nhân cũng là một địa ngục với người Dalit. Luật lệ xã hội xưa quy định hôn nhân phải trong đẳng cấp. Nếu một người Dalit dám yêu và kết hôn với người thuộc đẳng cấp cao hơn, hậu quả có thể là cả hai bị đánh đập hoặc thậm chí là bị giết hại. Tới tận thế kỷ 21, những câu chuyện như vậy vẫn còn xảy ra ở nhiều bang Ấn Độ, nhất là những bang miền Bắc, nơi tư tưởng đẳng cấp vẫn ăn sâu vào máu thịt. Câu chuyện học hành và nghề nghiệp thì gần như cũng khép chặt cánh cửa với người Dalit trong hàng ngàn năm. Ngày xưa, họ không được phép học chữ, không được nghe giảng kinh Vệ Đà. Ai dám nghe lén kinh sách sẽ bị trừng phạt nặng nề. Cơ hội đổi đời vì vậy gần như là bằng không. Cái khổ không chỉ có cơm ăn áo mặc mà còn nằm ở tinh thần và nhân phẩm. Sống trong một xã hội mà từ khi sinh ra bạn đã bị coi là ô uế, là không xứng đáng, thì ngay cả niềm tin vào bản thân cũng bị tước đoạt. Hàng triệu người Dalit lớn lên với mặc cảm mình chỉ là hạ đẳng, không thể ngẩng đầu trước người khác. Nỗi đau này kéo dài hàng nghìn năm, in dấu vào tận tâm lý xã hội Ấn Độ. Sau khi độc lập vào năm 1947, Hiến pháp Ấn Độ cấm phân biệt đẳng cấp. Nhà nước đưa ra chính sách dành chỗ, ví dụ 15% ghế trong trường đại học hay là một tỷ lệ nào đó ghế trong nghị viện dành cho nhóm người Dalit và những nhóm thấp kém. Nhưng thực tế sự phân biệt vẫn còn. Ở những thành phố lớn, bạn có thể thấy mọi người ăn cùng nhà hàng. Nhưng ở nông thôn, khoảng trên 60% người dân Ấn Độ đang sinh sống. Chuyện phân biệt vẫn còn âm ỉ. Có nơi người Dalit bị cấm vào đền, bị đánh đập khi lấy vợ ở khác đẳng cấp. Dù rằng đó là câu chuyện của năm 2025 hay thậm chí là những năm tới. Ngày nay, hệ thống đẳng cấp có thay đổi. Nhiều người Dalit vươn lên thành chính trị gia, những nhà khoa học, thậm chí là tỷ phú, nhưng vẫn còn nhiều khoảng cách. Tỷ lệ mù chữ trong nhóm người Dalit vẫn cao hơn mức trung bình. Nhiều vụ bạo lực liên quan đến hôn nhân khác đẳng cấp vẫn xảy ra. Vậy, vì sao Ấn Độ có hệ thống đẳng cấp? Câu trả lời là nó bắt nguồn từ sự pha trộn giữa tôn giáo và quyền lực xã hội và lợi ích giai cấp. Qua hàng nghìn năm, đẳng cấp trở thành một phần của văn hóa, ăn sâu đến mức khó mà xóa bỏ. Ấn Độ ngày nay đang thay đổi, có công nghệ, có tỷ phú, có tàu vũ trụ, có cả vũ khí hạt nhân. Nhưng đồng thời, trong nhiều ngôi làng, những quy tắc đẳng cấp từ cả 3.000 năm trước vẫn còn hiện diện. Đây chính là nghịch lý của một đất nước, hiện đại và cổ xưa, song hành trong cùng một xã hội. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.